lý do lớn nhất là mình trong cái thời gian anh ở Hà Nội lúc đó là được 15 năm rồi. Thế thì gần như cuộc sống nó gần như là nó rất ít thay đổi. Cũng như mọi người đang sống ở thành thị thì một ngày của mình bắt đầu vào khoảng 6 giờ sáng, và công việc của anh lúc đó thì nó rất là bận rộn. Làm nghề kiểm toán nên đến những mùa bận thì thậm chí bọn anh thường kết thúc công việc vào lúc 3 giờ sáng. Do vậy trong suốt một khoảng thời gian dài đấy nó khiến cho người ta khá là mệt mỏi, căng thẳng và stress. Thì lúc đó thì thực ra đấy là cái thời điểm mà kinh tế ở Việt Nam mình đang suy thoái và mọi thứ công việc nó đều không thuận lợi. Anh muốn tìm một cái môi trường hoàn toàn mới. Thứ nhất là để mình thay đổi công việc, thay đổi môi trường sống, cũng như là nó có một số sự kiện xảy ra trong cuộc đời mình khiến mình cần thiết phải thay đổi cái môi trường để tìm kiếm những cái điều mới mẻ hơn, để tạo cái động lực cho mình tiếp tục về cái cuộc sống một cách nó tích cực hơn. Anh rời Hà Nội khoảng tháng 8 năm 2015 và bắt đầu đi sang Lào để sống và làm việc trong thời gian khoảng 1 năm rưỡi ở thành phố Luông Pha Băng, cố đô của Lào, nằm ở bên ngã ba của hai con sông Mekong và Lậm Khan. Sang Lào ở 1 năm rưỡi, Nha Trang khoảng 1 năm, về Hòa Bình khoảng 6 tháng, sau đó chuyển đến Mộc Châu ở 3-4 năm để làm cái homestay đầu tiên. Rồi sau đó là bây giờ chuyển về Hữu Liên để làm cái homestay thứ hai, thì đến thời gian này là 9 năm rồi. Thì khi đó thì anh có mang theo hai bạn lớn, hai bạn lớn lúc đó là lớp 3 và lớp 1, Khánh lớp 3 và Linh là lớp 1. Và sang đấy các bạn học ở một cái trường quốc tế ở bên Lào. Thì hàng ngày các bạn ấy tự đạp xe đi, rồi là những khi mà anh phải đi vắng thì các bạn đạp xe đi đến trường rồi về chợ ở bên Lào, tự học một số cái từ ngữ tiếng Lào đơn giản để giao tiếp, để mua bán đồ ăn, rồi sau đó hai anh em tự nấu nướng các thứ với nhau. Có khi anh đi Indo và Singapore khoảng 1 tuần là các bạn ấy hoàn toàn là tự chăm sóc nhau, và lúc đấy là lớp 1 và lớp 3. 9 năm vừa rồi có lẽ rằng là cái sự trải nghiệm qua nhiều vùng đất khác nhau, nhiều con người khác nhau, cũng như là nhiều biến cố trong cuộc sống, trong công việc làm ăn, khiến cho mình học được nhiều kinh nghiệm và kiến thức hơn. Và đấy chính là các cái trải nghiệm mà có lẽ rằng là suốt 15 năm khi mà ở Hà Nội mình không bao giờ có được. Ở Luông Pha Băng, ba bố con có thể là mỗi buổi chiều hẹn nhau đạp xe ở dưới chân núi Phú Si và mua kem, ngồi ăn cùng nhau, ngắm sông Mekong, sông Nậm Khan, để cái mặt bên đấy sông Nậm Khan, ngắm dòng sông Nậm Khan chảy. Và sau đó là hai bạn trẻ đi vào cái văn phòng của, ở bên Lào có một cái văn phòng gọi là Brick Brother Mouse, họ thành lập để cho những khách du lịch đến đó dạy tiếng Anh cho người bản địa. Thì đấy cái mô hình rất hay mà khi về Mộc Châu và Hữu Liên ở đây anh cũng áp dụng. 1 tháng hè là dạy miễn phí tiếng Anh cho các bạn trẻ ở đây, thì các bạn trẻ tham gia rất là vui và hào hứng. Và sau đó là ba bố con lại đi ăn tối rồi cùng nhau đạp xe về nhà. Thì đấy là các cái trải nghiệm mà nếu chỉ ở Hà Nội thôi thì nó sẽ không bao giờ nó có được. Hoặc là những cái trải nghiệm trong cái giai đoạn đầu tiên khi mà và bắt đầu xây dựng cái homestay ở trên Mộc Châu, homestay Stella, thì những cái lúc mà ban đầu xây dựng chưa có nhà ở, nó chỉ là bãi đất hoang, thì ba bố con phải cắm trại ở cái bãi đất đấy và ngủ trong cái đêm lạnh khoảng 1-2 độ năm 2017. Đấy là thời điểm Mộc Châu rất lạnh. Đấy là các cái trải nghiệm mà các ký ức mà anh nghĩ rằng nó sẽ rất cực kỳ có giá trị đối với bọn trẻ con. Có lẽ rằng có 2 lý do để anh quyết định chọn về rừng. Thứ nhất đấy là chi phí để mua đất. Ở biển thì nó quá là đắt đỏ rồi, cũng như diện tích nó rất là nhỏ hẹp, nó không phù hợp với lại cái mong muốn của mình để được sống trong một cái khu vườn rộng, nhiều cây cối và nhiều cái hệ động thực vật khác nhau, mình có thể xen kẽ vào một cái mảnh vườn rộng. Lý do thứ hai là cái địa hình ở miền núi nó sẽ đa dạng và nó đẹp hơn rất nhiều so với biển. Thì cái quan trọng nhất là cái thu nhập. Thì ở đâu, ai ở đâu thì cũng phải kiếm tiền để sống, để trang trải cuộc sống. Nếu mà không đảm bảo được cái thu nhập thì rất là khó. Thế thì tuy nhiên cái con đường mà anh lựa chọn trong suốt 9 năm qua là luôn để làm du lịch và kết hợp với lại việc mình làm nông nghiệp. Thế thì cái du lịch sẽ là cái mang lại thu nhập chính.
Còn cái nông nghiệp chỉ là một cái mảng hoạt động phụ để mình có đủ thức ăn cho gia đình, thức ăn sạch cho gia đình, cũng như là giúp cho bọn trẻ con học cách để tạo ra thức ăn và yêu thiên nhiên hơn. Vấn đề khó khăn thứ hai có lẽ rằng lớn nhất là khi mình về ở nông thôn thì hiển nhiên mình sẽ sống trên một mảnh đất rất là rộng lớn. Vậy thì cái việc mà thích nghi với tìm học cách để xây dựng một cái mô hình nông nghiệp sạch, cũng như là trồng cây theo cái phương pháp gọi là người ta vẫn gọi là thuận tự nhiên, thì đấy là cái khó khăn nhất. Bởi vì là cái hiện tại cái lối canh tác mình đang gần tất cả mọi người đang hướng cái lối canh tác độc canh và sử dụng phân bón thuốc trừ sâu rất nhiều, và cây trồng thì nó kháng lại thuốc trừ sâu và nó rất là dễ bị bệnh. Do vậy mà nếu không sử dụng phân bón hóa học cũng như thuốc trừ sâu thì cây trồng nó phát triển rất là khó. Thì tất cả mọi mảnh đất của anh thì nó sẽ được bỏ hoang một khoảng thời gian dài để gần như đất nó trở về cái trạng thái tự nhiên và rất là sạch. Và sau đó là trong quá trình trồng thì 100% không phải sử dụng phân bón hóa học hay thuốc trừ sâu, mà hoàn toàn trồng cỏ cũng như là sử dụng phân hữu cơ, và để cho vi sinh vật nó phát triển tự do ở dưới cái mặt đất và các cái tán cây, để tạo sự tơi xốp cho đất và thoáng mát cho đất để cây trồng nó phát triển một cách tự nhiên. Tất nhiên là cây nó sẽ phát triển chậm nhưng mà nó sẽ rất là bền.